Xin chào tất cả mọi người, chào mừng các bạn đến với video đầu tiên trên YouTube channel của mình. Video ngày hôm nay khá là đặc biệt vì hôm nay mình sẽ ăn mừng sinh nhật của mình. Và ngoài ra đây cũng là video đầu tiên trên YouTube channel của mình. Do tình hình dịch bệnh ở bên ngoài nên năm nay mình sẽ tổ chức tiệc sinh nhật tại nhà. Và mình sẽ tự tay vào bếp để tổ chức bữa tiệc sinh nhật của mình. Thật ra sinh nhật của mình là vào 4 ngày trước nhưng mà lúc đó mình bận đi làm nên chưa tổ chức được. Vì vậy hôm nay mình mới ăn mừng. Thì hôm nay mình sẽ ăn mừng sinh nhật cùng với gia đình và bạn trai vào buổi trưa. Mình sẽ tự nấu ăn. Thực đơn hôm nay bao gồm chả giò chiên, lẩu Nhật sukiyaki và bánh su Singapore chewy chewy. Thì mình sẽ tự tay làm lẩu và chiên chả giò. Còn bánh thì mình sẽ order qua Now. Nào cũng bắt đầu vào video thôi. Thực đơn hôm nay hai món mà mình sẽ làm là chả giò chiên. Mình cực kỳ mê chả giò và lẩu Nhật sukiyaki. Chả giò là món mà người Việt Nam ai cũng quen thuộc rồi. Dịp lễ Tết nào cũng có mặt chả giò hết. Đơn giản là bánh tráng cuốn thịt, rau củ, nêm một tí gia vị rồi chiên lên giòn rụm. Còn sukiyaki là món lẩu truyền thống của Nhật Bản, thường được nấu trong nồi gan. Gia vị chính để chế biến nước dùng thường là nước tương, nên lẩu có vị mặn mặn ngọt ngọt, cảm giác thanh đạm lắm. Mình là một tín đồ lẩu nhưng do không biết ăn cay nên mình cũng không hảo các loại lẩu Thái, lẩu chua cay lắm. Do đó lẩu sukiyaki là một trong những món lẩu yêu thích nhất của mình. Mình thường ăn lẩu sukiyaki ở một quán ăn Nhật Bản tại thành phố Hồ Chí Minh. Do mình không phải người Nhật nên hôm nay mình sẽ làm sukiyaki biến tấu một chút theo phong cách Việt Nam. Nên nếu bạn nào hứng thú làm sukiyaki đúng phong cách Nhật Bản thì có thể tìm hiểu sâu thêm nha. Thức ăn kèm lẩu thường bao gồm thịt bò đã được xào sơ qua và nêm nếm, cải thảo, rau tần ô, đậu hũ trắng, nấm kim châm, nấm hương, cà rốt. Lẩu thường được ăn với mì udon. Đối với chả giò thì nhà mình đã mua chả giò cuốn sẵn ở cửa hàng để tủ lạnh, sau đó rã đông tầm 15 phút trước khi chiên. Bình thường ở nhà mình có sử dụng nồi chiên không dầu để chiên chả giò, hạn chế dầu mỡ, nhưng hôm nay mình phá lệ tự chiên vì dù chiên không dầu rất tốt cho sức khỏe, nhưng chiên dầu vẫn ngon giòn hơn nhiều. Đúng là đồ ăn ngon thì thường không tốt cho sức khỏe mà. Mình đổ ngập dầu vào chảo, sắp chả giò ngay ngắn, để lửa vừa để chiên được vàng đều, không bị khét hay bị dầu bắn như vào người. Sau khi chả giò đã vàng đều hai mặt, mình vớt ra để ráo dầu. Khi lấy ra các bạn nhớ xếp chả giò đứng thẳng, xếp thành hàng ngay ngắn để ráo dầu hiệu quả nhất nha. Thành quả là đây. Bây giờ thì đến lẩu sukiyaki. Đây là công thức mình học được từ một chị có tên Facebook là Thanh Xuân Huỳnh trong group Facebook. Vì mình chưa từng nấu sukiyaki bao giờ và không muốn làm hỏng món ăn trong ngày sinh nhật, nên mình quyết định làm lẩu sukiyaki phiên bản ăn liền. Khi nấu lẩu thì phần khó nhất sẽ là nước lẩu. Để được nước lẩu dễ làm, vừa miệng, dễ ăn với người Việt thì mình quyết định sử dụng túi bột nêm thần thánh trong gói mì ăn liền udon Suki của Việt Nam Ace Cook. Mình đã từng ăn mì này nhiều rồi và nói thật là mình thích lắm luôn, vị cực kỳ ổn. Theo đánh giá của mình thì vị của mì này khá tương đồng với lẩu sukiyaki mình từng ăn ở ngoài quán, nên mình sử dụng bột nêm của em ấy cho nước lẩu. Chắc chắn trong tương lai mình sẽ thử sức món sukiyaki lần nữa theo đúng công thức truyền thống chuẩn Nhật Bản, còn hôm nay thì đành phải biến tấu thôi. Nguyên liệu mình chuẩn bị bao gồm 5 gói mì udon Suki. Khi nấu thì mình chỉ sử dụng độ 3 gói thôi, lẩu của mình đủ cho 5 người ăn luôn. Thịt bò và thịt heo đưa nhúng lẩu. Mình thái lát vừa, bạn nào thích thái lát mỏng thì cứ tự nhiên nha. Cải thảo rửa sạch, nấm hương, nấm kim châm, thanh cua và bò viên, tàu hũ tươi và tàu hũ chiên. Bắt tay vào thực hiện thôi. Đầu tiên mình lấy một lượng nước vừa đủ, độ 600 đến 700 ml, tùy số lượng người ăn lẩu mà các bạn điều chỉnh nha. Bắt nước trên bếp. Do nhà mình có dư một lượng thịt gân bò nên khi nước sôi mình bỏ vào để nước dùng ngon hơn. Bước này thì không bắt buộc. Sau đó mình thêm tầm 3 gói gia vị vào nước lẩu và khuấy đều. Mọi người có thể nêm nếm thêm gia vị tùy thích nha. Trong trường hợp của mình thì mình thêm một tí cà no cho vừa miệng. Sau khi nêm xong thì mình tranh thủ bỏ bò viên vào khi nước sôi. Khi bò viên nổi lên cũng là lúc bò viên đã chín rồi. Khi đó mình tắt bếp chuẩn bị dọn bàn để ăn lẩu. Bếp lẩu được dời ra vị trí giữa bàn ăn. Mình bật lửa trở lại để nước lẩu nóng dần lên. Nếu nấu sukiyaki truyền thống thì thịt bò thái lát sẽ được xào với dầu ăn và nêm gia vị, nêm sốt, sau đó bỏ vào nồi lẩu. Nhưng do mình muốn biến tấu và cũng muốn hạn chế dầu mỡ một phần nên mình bỏ qua bước này. Thịt bò mình sẽ nhúng lẩu khi ăn luôn. Khi bếp vừa mở lại thì mình bỏ thịt heo vào trước để thịt được chín kỹ. Khi nước lẩu bắt đầu nóng dần lên thì mình bỏ cải thảo, nấm kim châm, nấm hương vào nồi vì cải và nấm hơi lâu chín. Khi nước lẩu sôi sùng sục lên thì mình bỏ gói mì udon và tàu hũ vào. Lúc này thì lẩu có thể chén được rồi. Riêng thịt bò thì mình nhúng lẩu nhúng vừa ăn, tái tái một tí mới thích. Ngoài ra thanh cua mình cũng bỏ vào nồi và vớt ra ăn trong độ 30 giây. Vì để quá lâu thanh cua sẽ nở và nhũng ra, ăn mất ngon ấy. Nào bây giờ thì chén thôi, còn chờ gì nữa.
Sau khi ăn no nê xong thì mình có sẵn món tráng miệng là bánh su kem Singapore Chewy Chewy. Mình đã order bánh từ lúc 10 giờ qua now, để bánh trong tủ lạnh cho cứng lại rồi ăn sau bữa chính. Mình chọn set Mini Happy, set gồm 12 bánh chia thành 4 loại, 12 bánh đều nhân kem sô-cô-la. Thì hiện tại mình mới vừa tổ chức tiệc sinh nhật xong, thì lẩu Nhật Sukiyaki do mình tự làm có hương vị khá giống với lẩu mà mình ăn ngoài quán nên mình khá là hài lòng. Còn đối với bánh Chewy Chewy thì mình cảm thấy rất là bất ngờ vì bánh ngon hơn mình tưởng rất là nhiều. Lần cuối cùng mình ăn bánh Chewy Chewy cách đây 1-2 năm thì lúc đó vỏ bánh khá là mỏng, khi ăn thì dễ chảy rất nhiều kem ra ngoài, rất là bừa bộn. Nhưng mà bây giờ thì vỏ bánh dày hơn, giòn hơn và kem cũng không chảy ra ngoài nhiều nữa, nên sau này mình nghĩ mình sẽ ăn bánh Chewy Chewy nhiều hơn. Video đến đây là kết thúc. Cảm ơn mọi người đã theo dõi video của mình. Hẹn gặp lại trong video lần sau.